tháng 2 năm nay thì đấy là một hôm chủ nhật. Thực ra câu chuyện không bắt đầu từ ngày chủ nhật, câu chuyện bắt đầu từ tối thứ bảy. 7 giờ tối thứ bảy thì mình lên xe buýt của trường để đi mua bánh chưng, giò và bánh tét. Thì mình và cô giáo của trường ngồi trên xe đó, và cái xe chỉ có mỗi mình thôi. Cái xe đó là xe dành cho các bạn đi mua đồ Tết, các bạn học sinh Á. Và mình và cô đi từ trường mình là gần như kiểu ở giữa núi, đi lên cái thành phố gần nhất để đi tìm đồ Tết. Thì mình tìm mãi thì mới thấy có một cái cửa hàng nhỏ xíu thôi, nó vẫn còn ghi là open và ghi bằng tiếng Việt là có bánh chưng. Thì mình mới bảo tại sao thôi thì cứ vào tạm. Hóa ra bác chủ là người Việt. Xong ở trên quầy thì có khoảng tầm 10 cặp bánh chưng, có giò. Thì lúc đấy cảm giác đi vào thì tự nhiên thấy lạ lắm. Vì từ tháng 9 đến lúc đấy mình chưa bao giờ nghĩ là mình nhớ nhà hay mình nhớ bạn bè hay gì cả. Nhưng cái lúc mà đi vào xong thấy câu đối, thấy những cái đồ hàng ngày trưng bày Tết ấy, thì tự nhiên cảm giác kiểu nó cười nó nao ấy. Xong chọn ra được một cặp bánh chưng, một cái bánh tét với lại một khúc giò. Về đến trường thì đã 11 rưỡi, là gần đến giờ mình phải về ký túc xá để mình ngủ. Đến sáng hôm sau 8 giờ chiều táo quân ở nhà thì 8 giờ sáng mình dậy, xong rồi chạy nhanh nhất đến cái điểm phát wifi mạnh nhất ở trường là cái phòng sinh hoạt chung, xong rồi bật táo quân ngồi xem. Cảm giác buồn cười lắm, kiểu thay vì bây giờ cậu xem táo quân và cậu có bố mẹ, cậu có mọi người ngồi xung quanh kiểu, và kiểu trên Facebook có 5 phút lại có cái status kiểu về táo quân, thì đây là tớ ngồi ở một cái phòng có rất nhiều cửa sổ và tuyết rơi ở ngoài, và quanh tớ là một vài cái bánh chưng, một cốc giò luộc, và không, cảm giác lúc đấy tự nhiên nhớ nhà lắm. Bởi vì xung quanh mình đấy, kiểu những cái mà mình luôn chia sẻ với mọi người thì bây giờ không có. Thì tự nhiên lúc đấy chả hiểu sao suýt nữa thì ra khóc. Xong bánh chưng thì mọi người cũng đến rồi, tất mọi người Việt ở trường mình thì cũng có đến, cũng ngồi với nhau xem một chút. Rồi đến tầm 11 rưỡi 12 giờ trưa thì mọi người cũng về phòng học, rồi mình về gọi cho bố mẹ. Và thực ra thì mình chưa bao giờ nghĩ là, tức là kể cả trước khi mình đi thì mình chưa bao giờ nghĩ về cái cảm giác mà ngày Tết, khi mà kiểu tất cả mọi người kiểu đang nghỉ ngủ ăn chơi thì kiểu ngày hôm sau mình sẽ đi học. Và kiểu cái cảm giác là nó không phải một cái ngày quá đặc biệt gì ấy, mà nó đơn giản là một cái ngày weekend khác. Rồi tuyết, kiểu lúc mình đi về thì mình nhận ra là tuyết thì vẫn rơi, và mọi thời gian thì vẫn sẽ trôi, và đấy sẽ là một ngày khác và mình sẽ dần phải quen từ đấy.